Xin chào các bạn, nếu nhìn vào bản đồ, Argentina nằm tận châu Mỹ, vùng đất của Messi, của bóng đá, của thịt bò, của tango và của những đồng cỏ bạt ngàn. Còn Việt Nam nằm ở Đông Nam Á, giải đất hình chữ S bên bờ Biển Đông, nhỏ hơn nhiều và dân thì lại đông hơn nhiều. Để dễ hình dung, diện tích của Argentina là gần 2,8 triệu km vuông, to gấp khoảng 8,5 lần Việt Nam. Nhưng mà dân số Argentina thì chưa đầy 50 triệu người, cụ thể là chỉ khoảng 46 triệu người, tức là chưa bằng một nửa Việt Nam. Nước thì to nhưng mà dân thì thưa. Nếu chia đều thì ở Việt Nam, trung bình sẽ có khoảng 300 người trên mỗi km vuông, còn ở Argentina khoảng 17 người. Đất đai thì rộng mênh mông, nhìn từ vệ tinh xuống toàn là đồng cỏ, núi và sa mạc. Nghe tưởng là rất là thoải mái nhưng thực ra đấy cũng là một phần của bi kịch Argentina hiện nay. Đất thì rộng, người thì thưa, nhiều vùng đất bị bỏ hoang không ai khai thác, hạ tầng thì yếu và kinh tế thì dễ bị lệch. Và sự thật là quê hương của Messi bây giờ đang rất khổ. Nói về so sánh tới Việt Nam thì nhiều người sẽ sử dụng những con số và bảo rằng Việt Nam làm sao mà sướng bằng Argentina. Bởi vì về mặt lý thuyết thì GDP bình quân đầu người, tức là thu nhập bình quân đầu người của Argentina là vào khoảng gần 14.000 đô la Mỹ một người một năm. Còn Việt Nam thì chưa đầy 5.000 đô la Mỹ. Nhưng đó chỉ là con số danh nghĩa mà thôi. Từ con số đó bước ra ngoài đời là rất khác. Khi quy đổi sang sức mua thực tế, cộng thêm mức giá hàng hóa và lạm phát, thì mức sống của người Việt đang tiệm cận, thậm chí là thoải mái hơn người Argentina bình thường. Bằng chứng là tỷ lệ nghèo ở Argentina là khoảng 40% dân số. Theo Viện Thống kê Quốc gia Argentina, thậm chí có những thời điểm họ thống kê được rằng tỷ lệ nghèo là trên 50% dân số. Trong khi đó tỷ lệ nghèo của Việt Nam thường ở dưới mức 5%. Tức là nói nôm na cứ 10 người Argentina thì lại có khoảng 4 đến 5 người nghèo, trong khi ở Việt Nam chỉ có một người nghèo trong tổng số 20 người. Đây là cách tính và tiêu chuẩn của mỗi nước. Và xét về mức sống thực tế, tức là khả năng mua sắm, chi tiêu, ăn, ở tại Việt Nam chúng ta bây giờ thì không hề kém người Argentina, thậm chí còn thoải mái hơn. Giả sử ở Hà Nội, một bát phở có giá là 40.000 đồng, tương ứng với khoảng đô rưỡi, đô 6. Thì với mức lương trung bình khoảng 10 triệu đồng một tháng, khoảng 400 đô, người Việt có thể ăn khoảng 250 bát phở mỗi tháng nếu thích. Còn ở Buenos Aires, Argentina, mỗi một suất ăn trưa có đơn giá khoảng 3.000 peso, tùy từng thời điểm đổi được nhưng mà thường là khoảng 3 đô la Mỹ. Nhưng lương trung bình ở đó theo quy đổi thực tế thì chỉ còn 250 cho đến 300 đô la Mỹ một tháng, bởi vì trượt giá rất nhiều chứ không phải là cái con số ở trên bảng thống kê kia đâu. Tức là họ chỉ ăn được khoảng 80 cho đến 100 bữa là hết sạch lương. Nói cách khác, một người Việt kiếm ít hơn nhưng tiêu được nhiều hơn. Đó chính là sự khác biệt giữa thu nhập trên danh nghĩa, trên giấy tờ và mức sống thực tế. Hãy thử hình dung một cặp vợ chồng sống ở thủ đô Buenos Aires của Argentina. Hai người làm công việc văn phòng, thu nhập tổng cộng được khoảng 400 đến 500 đô mỗi tháng. Đây là mức quy đổi thực tế sau khi đồng peso mất giá. Một lần nữa lại phải đóng mở ngoặc ở cái chỗ này, kẻo lại cãi nhau to. Nghe qua thì tưởng ổn, nhưng với chi phí sinh hoạt ở thành phố này thì nó lại là một mức khiến cho nhiều người phải lắc đầu lẻ lưỡi. Một bữa ăn đơn giản ở quán bình dân cũng tốn khoảng 3 đô. Ăn 2 bữa là 6 đô. 6 đô mà nhân lên so với cả tháng, rồi là thuê một căn hộ nhỏ cũng mất 150 đến 200 đô. Chưa tính điện, nước, internet, đi lại, học phí, thuốc men. Tất cả cộng lại khiến họ gần như không thể tiết kiệm. Thế là rất nhiều người Argentina phải sống dựa vào thực phẩm cứu trợ hoặc là những cái chợ từ thiện. Có người phải xếp hàng dài để nhận sữa và nhận bánh mì cho con. Đúng là rất trớ trêu. Vậy thì tại sao Argentina lại nghèo? Lỗi có phải tại người Argentina hay không? Nhìn vào những con người Argentina thì chúng ta thấy rằng 97% dân số Argentina có nguồn gốc từ châu Âu, chủ yếu là Ý, Tây Ban Nha, Đức và Pháp. Bản thân Messi cũng có tổ tiên là người Ý. Thì nhiều người nghĩ rằng Argentina toàn người châu Âu, chắc chắn là giàu bởi vì người châu Âu họ tư duy rất tốt. Nhưng thực tế thì lại trái ngược. Trong khi Nhật Bản, Hàn Quốc hay Việt Nam, những nước Á Châu từng nghèo hơn nhiều đang phát triển, thì Argentina dù mang trong mình ADN của châu Âu lại tụt dốc không phanh. Lý do không nằm ở con người mà nằm ở cách điều hành và quản lý đất nước. Người Argentina có học, văn minh, chăm chỉ cũng chẳng kém ai. Họ từng tạo ra một nền công nghiệp ô tô, máy bay, phim ảnh phát triển hàng đầu Nam Mỹ. Nhưng cái gốc rễ của nghèo đói lại đến từ tầng lớp lãnh đạo, những người đã không giữ được kỷ luật và sự minh bạch. Ít ai biết rằng vào những năm 1910-1930, Argentina từng nằm trong top 10 nước giàu nhất trên thế giới, thậm chí giàu hơn cả Nhật, cả Ý, giàu hơn cả Tây Ban Nha. Thời đó thì người ta ví Buenos Aires của Argentina là Paris của Nam Mỹ. Với kiến trúc châu Âu, xe điện chạy khắp phố, dân trí thì cao và tầng lớp trung lưu chiếm phần lớn. Cái danh xưng Paris của đâu đó thường để nói về một thành phố rất phát triển và rất đẹp.
Argentina xuất khẩu thịt bò, lúa mì và thuộc ra khắp thế giới, đặc biệt là sang châu Âu. Cứ mỗi một con tàu rời cảng Buenos Aires là hàng chục triệu đô lại đổ vào ngân khố, là nước này lại thu được tiền. Nhưng rồi chỉ trong vài thập kỷ, thiên đường Argentina đã sụp đổ. Cùng thời điểm đó mà xem, Việt Nam vẫn đang là thuộc địa. GDP bình quân đầu người gần như chỉ tồn tại cho tượng trưng. Rồi sau chiến tranh, rất nhiều những cuộc chiến, đất nước kiệt quệ. Đến năm 1986, Việt Nam tiến hành đổi mới. GDP bình quân đầu người cũng rất khiêm tốn. Thế nhưng trong những thập niên tiếp theo, Việt Nam tăng trưởng liên tục, trở thành một trong những nền kinh tế phát triển nhanh nhất châu Á và trên thế giới. GDP bình quân đầu người năm 2024, tức là thu nhập bình quân đầu người, đạt 4.700 đô la Mỹ, xuất khẩu khoảng 400 tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Còn Argentina thì sao? Tụt dốc không phanh. So sánh như vậy để thấy rằng không một quốc gia nào nghèo mãi, cũng chẳng quốc gia nào giàu mãi, chứ chẳng có ý gì ở đây cả. Nguyên nhân lớn nhất trong sự tụt dốc của Argentina chính là lạm phát và nợ công. Từ những năm 1950, Argentina bắt đầu đi theo con đường chính trị dân túy. Dân túy là gì? Tức là hứa thật nhiều, chi thật nhiều, in tiền thật nhiều để làm người dân hài lòng. Chính phủ muốn lấy lòng dân nên ban hành đủ mọi loại chính sách phúc lợi. Nào là trợ cấp lương, trợ cấp điện, trợ cấp nước, trợ cấp giáo dục, trợ cấp y tế, rồi trợ cấp cho những người thất nghiệp nữa. Thật ra bản chất của những việc này là rất tốt, rất nhân đạo, nhưng vấn đề là nguồn tiền ở đâu ra. Ở Bắc Âu họ vẫn đang làm như vậy, nhưng vấn đề là họ thu được thuế, còn Argentina lúc đó đã không thu được thuế, thế là in tiền. Mà in nhiều thì hậu quả ai cũng biết, đó là lạm phát. Lạm phát rất nhiều thập niên. Đến năm 2024, lạm phát ở Argentina đã vượt 276%, nghĩa là giá cả tăng khoảng gấp gần 3 lần chỉ trong một năm. Năm nay mua cái bánh mì 1 peso, năm sau nó đã tăng lên gấp 3 lần. Lương có tăng thì cũng chẳng kịp đuổi giá. Người dân có học thức cao, yêu nghệ thuật, yêu tự do, đặc biệt là cực kỳ đam mê bóng đá. Tỷ lệ biết chữ gần như 100%, trình độ đại học thuộc vào loại tốt nhất ở Nam Mỹ, tất cả đều đẹp. Nhưng có lẽ vì mang hơi hướng châu Âu, xã hội Argentina lại có xu hướng tiêu dùng nhiều và ít tiết kiệm. Họ thích ăn ngon mặc đẹp, sống ngày hôm nay vì sợ ngày mai đồng peso lại mất giá. Thói quen này nó dần trở thành văn hóa, khiến nền kinh tế tiêu thụ mạnh nhưng tích lũy và đầu tư thì yếu. Thế là cả đất nước rơi vào một vòng xoáy. Giá tăng thì người dân đổ xô đi mua đô la Mỹ, đồng peso lại mất giá, lại tăng giá. Cứ thế, niềm tin vào cái đồng tiền nội tệ nó tan thành mây khói. Trong khoảng 200 năm nay thì Argentina đã vỡ nợ ở quốc gia khoảng chục lần và gần như cứ 20 năm lại vỡ nợ một lần. Mà một quốc gia vỡ nợ thì sao? Các nhà đầu tư ai còn dám đầu tư vào đây nữa? Đồng tiền nội tệ của họ đó là đồng peso rớt giá thảm hại. Và ngân hàng thế giới cũng như là quỹ tiền tệ IMF buộc phải cứu trợ, nhưng chỉ là vá cái áo rách bằng tăm bông mà thôi. Đến mức bây giờ, nhiều người Argentina còn không tin vào ngân hàng trong nước. Họ giữ đô la Mỹ ở trong két, giao dịch bằng tiền mặt hoặc chuyển tiền sang những nước như là Uruguay, Chile. Một nền kinh tế mà dân không tin vào đồng tiền của chính mình thì nền kinh tế ấy coi như là tê liệt. Lại nói về những người đã tạo ra thảm kịch này. Ở Argentina, chính trị luôn đầy kịch tính. Các đời tổng thống cứ lên rồi là hứa, rồi là đổ lỗi, rồi lại rời ghế giữa khủng hoảng. Có thời kỳ, họ quốc hữu hóa mọi thứ, đường sắt cũng quốc hữu hóa, hãng hàng không cũng vậy, điện, nước, dầu khí, biến kinh tế trở thành quốc danh toàn tập. Sau đó lại tư nhân hóa ồ ạt để lấy tiền trả nợ. Cứ như thế mỗi một đời chính phủ thay nhau đảo ngược chính sách, chẳng có một cái định hướng gì lâu dài. Thêm vào đó là tham nhũng quan liêu và hệ thống thuế rối rắm, khiến các doanh nghiệp cũng chẳng muốn làm ăn nữa. Nhà nước thu nhiều nhưng mà chi lãng phí, ngân sách luôn âm, lại phải in thêm tiền. Cần phải khẳng định rằng họ không thiếu tài nguyên, vấn đề là không biết cách mà quản lý. Dầu mỏ, khí đốt, đất nông nghiệp, rừng, khoáng sản, gì cái gì cũng có. Nhưng chính vì có quá nhiều nên họ đã có một tâm lý gọi là ỷ lại. Các vùng nông nghiệp trù phú bây giờ bỏ hoang, nhà máy thì đóng cửa, thanh niên kéo nhau sang châu Âu mà tìm việc. Trong khi Argentina đốt cháy giai đoạn thì hãy nhìn sang phía châu Á, Việt Nam đi chậm mà chắc. Từ năm 1986 cho đến nay, Việt Nam duy trì tốc độ tăng trưởng trung bình khoảng 6-7% mỗi năm. Lạm phát kiểm soát tốt, chính trị thì luôn rất ổn định. Chẳng có phép màu nào ở đây cả. Phép màu đây là gì? Phép màu đây chính là kỷ luật, chính là tiết kiệm, chính là kiên nhẫn. Không có một ông tiên bà tiên nào hiện ra. Các chính sách thu hút đầu tư FDI, phát triển công nghiệp, xuất khẩu, giáo dục, tất cả đều đi theo hướng dài hạn và ổn định. Còn Argentina thì sao? Mỗi khi có khủng hoảng, họ lại đổi chính phủ, họ lại đổi chính sách, họ lại phá giá tiền, rồi lại khủng hoảng tiếp. Tổng kết lại, vì sao Argentina vất vả hơn Việt Nam? Không phải vì thiếu tiền, không phải vì thiếu tài nguyên hay là thiếu đất, mà vì thiếu niềm tin vào chính sách, thiếu kỷ luật tài chính, thiếu sự ổn định dài hạn.
Còn Việt Nam dù khởi đầu muộn vẫn giữ được những điều quý nhất, niềm tin và tương lai. Nếu coi kinh tế là một trận đấu dài hơi thì Việt Nam đang đá một trận đá kiên nhẫn, chắc chắn, phòng ngự chặt và phản công hợp lý. Còn Argentina, dù từng là nhà vô địch World Cup lại bị thua vì chủ quan và mất tinh thần. Hai nước này, hai nền bóng đá rất khác nhau. Argentina là minh chứng cho việc giàu không có nghĩa là bền, không ai giàu mãi cả, và đất rộng không có nghĩa là mạnh. Một đất nước có thể có nhiều tài nguyên, có học thức, có văn hóa, nhưng nếu không biết cách quản lý, in tiền vô tội vạ và mất niềm tin thì sụp đổ đó là cái chuyện tất yếu. Trong khi đó Việt Nam, chúng ta đã bước qua nhiều giai đoạn khó khăn, đang dần vươn lên thành con rồng mới của châu Á, chính nhờ sự ổn định, cần cù và thận trọng. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.